Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thử sức với món lòng heo khìa nước dừa. Món ngon rất kích thích vị giác từ lòng heo. Cách sơ chế ruột heo hiệu quả nhất. Từng miếng lòng heo thấm gia vị, mềm mại, hòa quyện với nước dừa béo thơm khó cưỡng. Ăn với cơm hay nhâm nhi trong tiệc đều thích. Cả nhà ai cũng sẽ xuýt xoa với thành phẩm của bạn. Cùng mình vào bếp làm ngay món lòng heo khìa nước dừa hấp dẫn này nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Ruột heo ăn rất hấp dẫn các bạn, chỉ có sơ chế tốn công một chút xíu thôi. Nếu mình chịu khó sơ chế kỹ thì món ăn sẽ thơm ngon hơn rất nhiều nha. Đầu tiên mình cho bột mì vào nhồi bóp khoảng 5 phút. Bột sẽ cuốn đi chất xơ bám trên bề mặt ruột và bán đi mùi hôi của ruột. Nhồi xong thì mình rửa lại thật sạch với nhiều lần nước nha các bạn. Và mình lấy bớt phần mỡ bám bên trong ruột ha. Cuối cùng mình rửa lại với chanh để ruột được sạch hơn, thơm và trắng hơn các bạn nhé. Bây giờ mình trụng lòng nè, cho nước sôi vào nồi, thêm 1 muỗng cà phê muối và 2 muỗng canh giấm. Cho ruột vào trụng để ruột săn lại, dễ cắt tạo hình hơn. Trụng 1 phút là được nha. Sau đó mình vớt ra. Tiếp tục cắt ruột thành từng khúc dài khoảng 15 cm. Sau đó mình cắt lại thành khoanh nhỏ khoảng 2/3 chiều ngang của ruột rồi dừng lại, không cắt đứt luôn nha các bạn. Cắt như vậy để tạo hình đẹp mắt, đồng thời gia vị dễ thấm hơn khi khìa ha. Phần sơ chế đã xong. Tiếp theo mình cắt vài lát gừng, đập dập ra. Và cắt thêm 2 củ hành tím. Và thêm 3 cây sả mình đập dập ra như vậy ha. Cho vào cối 1 củ hành tím 20g nè, cùng với 15g tỏi, xay nhuyễn để chút nữa mình sẽ dùng đến nha. Bây giờ mình cho hết phần ruột heo đã cắt vào trong chảo. Cho gừng nè, hành tím và sả vào. Thêm 2 muỗng canh rượu trắng nữa. Khèo lên cho ruột bớt mùi và nó ra bớt nước á, đồng thời cũng ra bớt mỡ nữa. Xào khoảng từ 5 đến 7 phút. Lúc này bạn nhìn thấy lượng nước trong chảo rất là nhiều. Bỏ nước này đi ha các bạn. Mình vớt ruột ra, rửa lại một lần nữa. Mình đã rửa xong rồi nè. Bước cuối là mình khìa ruột. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu,
cho tỏi và hành tím vào, phi lên cho thơm. Khi nghe mùi thơm và hành tỏi hơi chuyển màu, mình cho ruột heo vào, xào đều để ruột thấm đều hành tỏi cho thơm ha. Mình xào khoảng 5 phút nha. Bây giờ thì tạm tắt bếp, cho gia vị vào gồm có nửa muỗng canh bột nêm, mình sử dụng bột nêm gà nha các bạn, nửa muỗng cà phê ngũ vị hương, 1/3 muỗng cà phê bột gừng, 1 muỗng cà phê bột màu điều, có thể thay thế 1 muỗng canh màu dầu điều cũng được ha, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều và mình mở lửa trở lại. Đảo đều trong khoảng 5 phút cho gia vị thấm ha. Tiếp theo mình cho vào 300ml nước dừa và 300ml nước lạnh. Nước xăm xắp mặt như vậy ha các bạn. Thêm vào 2 củ hành tím và vài tép tỏi nấu chung cho thơm. Khi nước sôi thì mình đậy nắp và hạ lửa trung bình thấp, rim từ từ cho ruột mềm ha. Cứ mỗi 10 phút các bạn mở nắp và đảo đều nha. Sau 40 phút lòng đã mềm rồi các bạn, lượng nước cũng đã cạn dần. Lúc này mình không đậy nắp nữa và tiếp tục khìa, đảo đều liên tục để lòng không bị khét nha. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Nước sệt lại như vậy là được rồi nè, mình tắt bếp. Trang trí thêm ớt và rau nữa nè, nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Khi ăn mình cắt ra như thế này ha, rất dễ. Dùng kèm với rau thơm, dưa leo, đồ chua, ăn với cơm bánh mì đều rất ngon, hoặc là làm món nhắm thì càng hấp dẫn nha. Lòng hơi giòn nhẹ, màu sắc bắt mắt, vị mặn ngọt đậm đà ngon lắm, rất thơm nhờ bước sơ chế kỹ đó các bạn. Chúc các bạn làm món lòng khìa nước dừa thật ngon cho bữa cơm gia đình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.